Xin chào các bạn, thời gian này ngoài trời đang mưa nhiều nhưng vẫn có những lúc cơn mưa tạm ngưng đủ để cho chúng tôi có thể làm một số diều theo như yêu cầu của các bạn mang đi thả chơi. Ở đây tôi sẽ dùng 4 nan cáp quang Bali với nan đầu tiên có chiều dài 1m50, nan thứ hai dài 76cm, nan thứ ba và thứ tư dài 40cm và tất cả các nan đã được vẽ dấu ở giữa tâm. Sau đó ta sẽ xếp dấu tâm của nan thứ hai vào dấu tâm ở nan thứ nhất và nhỏ keo để định hình chúng. Rồi xếp tiếp tâm của nan thứ ba và thứ 4 vào nhau rồi xếp chồng lên tâm ở hai nan trước để tạo thành một thanh có dạng hình vuông ở ngay khoảng giữa tâm, đồng thời buộc thêm dây giúp thanh này được thật chắc chắn. Để làm một thanh cánh và làm tiếp một thanh nữa giống tương tự như vậy để có được hai thanh cánh cho diều. Tiếp theo sử dụng một thanh tre dạng tròn với đường kính ở một đầu khoảng 1cm và nhỏ về đầu còn lại 5 ly cùng với chiều dài 1m15 dùng để làm một thanh cái. Bây giờ ta sẽ xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh vào một đầu lớn hơn ở thanh cái rồi buộc cố định lại. Và tiếp tục đo từ điểm vừa buộc xuống 50cm rồi xếp tâm của thanh cánh thứ hai vào đến dấu vừa vẽ, buộc lại ở đó, đồng thời khép đầu cánh ở hai bên ngoài vào nhau, cố định chúng lại tạo thành một hình cánh. Đang làm thì ngoài trời chuyển mưa, tôi sẽ di chuyển vô trong nhà rồi tiếp tục buộc dây cánh theo như cách mà bạn đang thấy. Để xong được tầng cánh trên, sau đó đo từ điểm buộc tâm của thanh cánh dưới xuống với những kích thước như bạn thấy, rồi sử dụng hai nan cáp 2 ly 5 với chiều dài 65cm và xếp tâm của hai nan vào đến dấu đã vẽ ở thanh cái, rồi cố định tại vị trí giao nhau và tiếp tục làm theo cách sau. Cuối cùng dùng một nan cáp 2 ly 5 dài khoảng 22cm xếp vào đến gần phía cuối ở thanh cái, buộc lại và buộc thêm sợi dây theo cách nhìn như thế. Để hoàn thành xong một khung diều tầng được làm phần lớn từ cáp quang, bây giờ may cho diều một chiếc áo và nối vào phía cuối diều một bộ đuôi dài khoảng 30m rồi gắn thêm trên đầu diều một chiếc cần răng. Vậy là xong, giờ cho diều bay thử xem sao. Bạn thấy đấy, chiếc diều đã bay lên rất ổn và nhìn diều trên cao trông rất đẹp mắt với bộ đuôi thật dài. Nếu đã chơi quá lâu mà không thích thả diều này nữa, ta sẽ chuyển qua một dáng diều khác. Tôi sẽ dùng 3 nan cáp quang 1 ly 2 với nan đầu tiên dài 76cm, nan thứ hai dài 34cm, nan thứ ba dài 18cm. Và tất cả các nan này đều đã được vẽ dấu ở giữa tâm. Bây giờ ta sẽ xếp điểm tâm của nan thứ hai vào tâm ở nan đầu tiên rồi nhỏ keo và tiếp tục xếp tâm của nan thứ ba vào giữa tâm ở hai nan trước, tạo thành một thanh liên kết với khoảng giữa tâm có dạng hình tam giác. Đồng thời buộc thêm dây giúp thanh được chắc chắn hơn để có được một thanh cánh trên, rồi sử dụng 3 nan cáp quang 1 ly 2 khác với nan đầu tiên dài 76cm, nan thứ hai dài 34cm, nan thứ ba dài 12cm. Sau đó xếp tâm của nan thứ hai vào tâm ở nan đầu tiên và tiếp tục xếp tâm của nan số 3 vào giữa tâm ở hai nan trước, tạo thành một thanh liên kết với khoảng giữa tâm của thanh có dạng hình tam giác. Và không quên buộc thêm dây để có được một thanh cánh dưới cho diều. Tiếp theo tôi sẽ có thêm một nan cáp quang 2 ly 5 với chiều dài 52cm được dùng làm một thanh cái. Bây giờ ta sẽ xếp tâm của một thanh cánh vào đến một đầu ở thanh cái rồi buộc cố định. Và đo từ điểm vừa buộc xuống 23cm. Ta sẽ xếp tâm của thanh cánh thứ hai vào tới dấu vừa vẽ, buộc lại ở đó.
Đồng thời khép đầu cánh ở phía ngoài vào nhau buộc cố định. Và tiếp tục buộc dây cánh theo cách nhìn như thế. Để xong được phần cánh diều, rồi sử dụng thêm 2 nan cáp quang 1 ly 2 với chiều dài 90 cm. Và từ một đầu của 2 nan cáp ta sẽ đo vào 23 cm và 61 cm. Rồi lấy một nan, tôi sẽ xếp 2 dấu đã vẽ ở nan vào nhau, cố định lại, tạo thành một vòng. Và lấy nan kế tiếp làm tương tự như thế để có được 2 vòng với kích thước tương đương nhau. Tiếp theo, xếp đoạn dư ra 23 cm của 2 vòng vào nhau rồi buộc dây cố định. Và xếp tâm của đoạn nối 2 vòng vào đến gần phía cuối ở thanh cái, cố định tại đó, rồi tiếp tục làm theo cách mà bạn đang được thấy. Để hoàn thành xong một khung diều đại trà được làm từ cáp quang 1 ly 2, việc còn lại là may cho khung diều này một chiếc áo. Rồi gắn thêm viên đá nhỏ trên đầu diều và bắt đầu thả thôi. Bạn thấy chiếc diều tuy bé nhưng cho khả năng bay cũng rất tốt. Nếu không muốn chơi với diều này nữa, ta sẽ chuyển qua một chiếc diều khác. Về nhà tôi lấy ra 3 nan cáp quang 1 ly 7. Với nan đầu tiên dài 1 m, nan thứ hai dài 42 cm, nan thứ ba dài 16 cm và tất cả các nan đã được vẽ dấu ở giữa tâm. Bây giờ tôi sẽ xếp tâm của nan thứ hai vào tâm ở nan đầu tiên và tiếp tục xếp tâm của nan thứ ba lên giữa tâm ở 2 nan trước, tạo thành một thanh với khoảng ở giữa của thanh này có dạng hình tam giác. Rồi buộc thêm dây giúp thanh được thật chắc chắn để có một thanh cánh. Và làm tiếp một thanh nữa tương tự giống như vậy để có được 2 thanh cánh cho diều. Tiếp theo tôi sẽ có thêm một nan cáp quang 3 ly với chiều dài 42 cm được dùng làm một thanh cái. Bây giờ ta sẽ xếp tâm của một thanh cánh vào một đầu ở thanh cái rồi buộc cố định. Và đo từ điểm vừa buộc được xuống 24 cm. Tôi sẽ xếp tâm của thanh cánh thứ hai vào tới dấu vừa vẽ rồi buộc lại ở đó và tiếp tục làm theo cách mà bạn đang thấy. Để xong được phần cánh diều, rồi sử dụng 2 nan cáp quang 1 ly 2 với chiều dài 96 cm. Sau đó, từ một đầu của 2 nan, tôi sẽ đo vào 24 cm và 82 cm. Rồi lấy một nan, ta xếp dấu đã vẽ ở nan vào nhau, buộc lại, tạo thành một vòng. Và lấy nan tiếp theo làm tương tự giống như vậy để có được 2 vòng bằng nhau. Rồi từ đoạn dư ra 24 cm của 2 vòng, ta xếp chúng vào nhau, buộc dây, cố định lại. Đồng thời xếp tâm của đoạn nối 2 vòng vào đến gần phía cuối ở thanh cái, buộc lại theo cách như thế. Để hoàn thành xong khung diều kinh môn 1 m được làm từ cáp quang, việc cần làm tiếp theo là may cho khung diều một chiếc áo. Rồi mang đi thả thôi. Như bạn được thấy thì chiếc diều rất dễ bay khi chỉ cần thả ở một đoạn dây ngắn và gió nhẹ như vậy. Nếu muốn làm thêm một dáng diều khác để thả chơi, tôi sẽ dùng 3 nan cáp quang 4 ly với một nan đầu tiên dài 2m14, nan thứ hai dài 92 cm, nan thứ ba dài 42 cm và tất cả các nan đã được vẽ dấu ở giữa tâm. Bây giờ ta sẽ xếp tâm của nan thứ hai vào đến tâm của nan đầu tiên.
Và tiếp tục xếp tâm của nan thứ 3 vào giữa tâm ở hai nan trước, rồi buộc thêm dây để thanh được trông như thế. Làm một thanh cánh và làm tiếp một thanh nữa tương tự giống như vậy để có được hai thanh cánh tầng trên. Tiếp đến dùng một thanh tre dạng tròn với một đầu co đường kính 1,3 cm, rồi nhỏ về đầu còn lại 8 ly cùng với chiều dài 1,30 m, dùng làm một thanh cái. Tiếp theo tôi sẽ xếp tâm của một thanh cánh và một đầu lớn hơn ở thanh cái, rồi buộc cố định. Đồng thời đo từ điểm vừa buộc xuống 62 cm và xếp tâm của thanh cánh thứ hai vào đến dấu vừa vẽ, buộc lại ở đó, rồi làm theo cách như bạn được thấy. Để hoàn thành phần cánh trên, sau đó sử dụng hai nan cáp quang 3 ly với một nan dài 1,30 m, thêm nan nữa dài 44 cm. Ta sẽ xếp dấu tâm của hai nan vào nhau, rồi buộc lại trông như vậy để có được một thanh cánh, và làm tiếp một thanh nữa giống tương tự như thế để có hai thanh cánh tầng dưới. Rồi từ vị trí như bạn thấy, ta sẽ đo xuống 15 cm và xếp tâm của một thanh cánh vào đến dấu vừa vẽ, buộc lại. Rồi tiếp tục xếp tâm của thanh cánh thứ hai đến gần phía cuối thanh cái, cố định tại đó, rồi làm theo cách trông như vậy. Để hoàn thành xong được một khung diều 2,14 m từ cáp quang, việc còn lại là may cho khung diều trước áo, rồi đem đi thả xem sao. Tuyệt vời, diều đã lên rất nhanh. Như thế ta đã có thể trải nghiệm qua 4 chiếc diều với những kích thước khác nhau, cũng rất thú vị.